Top 5 khu đô thị đẹp, quy hoạch tốt nhất tại Sài Gòn. Số 1, khu đô thị Phú Mỹ Hưng, biểu tượng của sự thịnh vượng. Phú Mỹ Hưng luôn nằm trong top những khu đô thị đẹp nhất thành phố Hồ Chí Minh. Mặc dù có một số khó khăn khi di chuyển về trung tâm do kẹt xe ở ngoại khu, nhưng cơ bản đây vẫn là khu đô thị kiểu mẫu, hiện đại, đáng sống bậc nhất tại Sài Gòn. Tại thời điểm mới thành lập, Phú Mỹ Hưng là siêu đô thị duy nhất có quy hoạch đồng bộ, hiện đại. Đô thị đầu tiên định hướng phát triển bền vững, bảo vệ môi trường sống cho các thế hệ sau. Nội khu tuyệt nhiên không kẹt xe, ngập hay ô nhiễm không khí. Cam kết từ chính quyền và chủ đầu tư về vấn đề an cư ổn định, tức không có chuyện bị tái quy hoạch, giải tỏa, tranh chấp trong nhiều chục năm. Vì là đô thị kiểu mẫu nên đẳng cấp cũng cao hơn hẳn so với những khu vực khác. Tính thanh khoản mua bán rất cao, thị trường qua bao sóng gió nhưng giá nhà ở đây vẫn ổn định và tăng nhiều. Tính thanh khoản cho thuê cũng cao không kém, vì nơi đây tập trung rất nhiều công ty tư nhân nước ngoài, nhân sự cấp cao, nhân sự có chuyên môn. Là một phương tiện cất giữ tài sản an toàn cho người đầu tư, cư dân tại đây đều có trình độ dân trí và địa vị xã hội cao, rất lý tưởng cho con em bạn. Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển Phú Mỹ Hưng uy tín trong và ngoài nước. Không những vậy, tâm của chủ đầu tư là rất lớn, điều này đã được chứng thực qua 20 năm phát triển của họ. Chính sách hậu mãi chu đáo, dù là bạn mới mua nhà hay đã mua được 20 năm. Dễ dàng di chuyển sang khu đô thị mới Thủ Thiêm thông qua cầu Thủ Thiêm 4. Số 2, siêu đô thị mới Thủ Thiêm, Pu Song của thành phố Hồ Chí Minh. Thủ Thiêm được các kiến trúc sư quy hoạch dựa trên cảm hứng từ Pu Song, một trong những thành phố năng động nhất thế giới. Nguyên nhân là do Thủ Thiêm có nhiều nét tương đồng với Pu Song cả về vị trí và tầm nhìn phát triển từ chính quyền. Điển hình là khu đô thị Sa La. Sa La, khu đô thị xanh giữa lòng thành phố. Ngày nay, khi không gian sống ngày càng bị thu hẹp bởi quá trình đô thị hóa thì việc những khu đô thị quận 2 như Sa La sở hữu một không gian sống trong lành, hài hòa với tự nhiên là một điều mà không phải dự án nào cũng có. Theo quy hoạch của dự án, khu đô thị Sa La quận 2 sẽ được xây dựng như một khu đô thị sinh thái cao cấp với mật độ xây dựng sẽ chỉ là 24%, diện tích còn lại được dành để xây dựng lâm viên sinh thái nhằm mang đến cho cư dân một không gian sống chan hòa với tự nhiên nhất. Như vậy, với tổng diện tích toàn dự án là 257 ha, khu đô thị mới quận 2 này dành tới 144 ha để xây công viên nội khu và công viên sinh thái, chưa kể đến diện tích cây xanh trên những tuyến phố, hay việc dự án sẽ thiết kế xây dựng vườn treo trên sân thượng của khu chung cư cao cấp tại Sa La. Chính vì những lý do đó, khu đô thị Sa La quận 2 được ví như một khu đô thị xanh ngay giữa Sài Gòn, thành phố có giá đất đắt đỏ và phát triển nhất cả nước. Những giá trị nó mang lại cho cư dân thực sự rất đáng giá, xứng đáng được khát khao. Mọi người sẽ không khỏi thích thú khi ngắm nhìn dự án này. Nếu được trải nghiệm dự án, cuộc sống sẽ còn trở nên tuyệt vời hơn nữa. Số 3, khu đô thị Vinhome Grand Park, VinCity quận 9, dự án chủ lực cho kế hoạch phát triển thành phố Đông Sài Gòn. Bên cạnh Thủ Thiêm, VinCity quận 9 cũng được quy hoạch để trở thành động lực phát triển cho thành phố phía Đông sau này, bao gồm quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức. Rõ ràng đây là dự án mang tầm chiến lược, có sự tính toán bài bản từ chính quyền. Cùng với chủ trương nhất quán đó là sự quyết tâm mạnh mẽ và năng lực mạnh từ chủ đầu tư. Không khó hiểu khi Vinhome quận 9 đã và đang trở thành biểu tượng mới cho sự phát triển thần kỳ của Sài Gòn. Một số thông tin cơ bản của Vinhome Grand Park quận 9. VinCity quận 9 được mệnh danh là thành phố xanh thông minh. Tổng thể dự án được quy hoạch và phát triển trên khu đất 271 ha với không gian xanh chiếm tỷ lệ rất lớn, mật độ xây dựng cực thấp, chỉ 22,53%. Ngoài không gian xanh, dự án còn dành phần lớn diện tích cho mặt nước và tiện ích nội khu. Quần thể VinCity quận 9 không hề nhàm chán khi có đầy đủ các dòng sản phẩm từ căn hộ cho đến biệt thự sân vườn, với các phân khu như Sapphire, Diamond, Ruby, giúp bạn có những sự lựa chọn phù hợp nhất. Tại thời điểm hiện tại, vị trí có lẽ là điểm yếu tương đối lớn của dự án, nhưng trong tương lai, khi tuyến metro số 1 và các trục đường nối tâm hoàn thành, thì việc di chuyển đến các khu vực khác sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Số 4, khu nhà giàu mới nổi Vinhome Central Park. Vinhome Tân Cảng được đánh giá là khu đô thị đẹp nhất Sài Gòn. Quần thể công trình hiện đại này được lấy cảm hứng từ công viên trung tâm New York City, Central Park. Tổng thể 43,91 ha dự án đã được hoàn thành và đưa vào sử dụng với những đánh giá rất cao từ cư dân nơi đây. Chủ đầu tư đã giữ đúng cam kết về một môi trường sống hiện đại, hoàn hảo, đạt tiêu chuẩn quốc tế 5 sao. Một cách vô hình, dự án này đã nâng tầm giá trị cho chủ nhân sở hữu bất động sản tại đây.
Một lợi thế cạnh tranh mạnh mẽ của Vinhome Tân Cảng so với những cái tên trong danh sách này đó là vị trí. Dự án nằm ở mặt tiền trục đường chính Nguyễn Hữu Cảnh, một trong những nơi có đắc địa nhất tại Sài Gòn. Với vị trí không có đối thủ này, không khó hiểu khi tính thanh khoản của dự án luôn ở mức rất cao. Vinhome Central Park được chia làm các phân khu. Khu căn hộ, The Central, The Park, The Landmark. Khu biệt thự cao cấp, tòa nhà và Landmark 81, biểu tượng mới của Sài Gòn. Bến du thuyền siêu sang, bệnh viện đa khoa quốc tế Vinmec, trường liên cấp Vinschool đạt chuẩn quốc tế, công viên ven sông cực lớn, 14 ha. Quốc tế, công viên ven sông cực lớn, 14 ha. Số 5, khu đô thị Luzon City, không khí trong lành, môi trường xanh và nơi an toàn để sinh sống chính là nhận xét của những cư dân đang sinh sống tại Luzon City. Có thể nói, chủ đầu tư Gamuda Land đã đặt tất cả sức mạnh cũng như tâm huyết của mình vào siêu dự án này. Với quy mô lên đến 82 ha, Luzon City sở hữu những giá trị đẳng cấp và gần như không có đối thủ ở khu vực phía Tây Sài Gòn. Cụ thể, cư dân của khu đô thị xanh Luzon City đã và đang được hưởng những thế mạnh của Luzon City. Vị trí thuận lợi, kết nối nhanh chóng đến cửa ngõ phía Tây, sân bay Tân Sơn Nhất và khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh thông qua các trục đường huyết mạch, tuyến metro số 2. Công viên sinh thái siêu khổng lồ với quy mô lên đến 16,4 ha, thuộc top những công viên lớn nhất tại Sài Gòn. Trung tâm mua sắm Elmore Tân Phú, hệ thống trường học đạt chuẩn quốc gia, quốc tế, khu sports và resort club với đầy đủ các tiện ích chăm sóc sức khỏe, đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí cho cư dân. Thiết kế và chất lượng xây dựng hoàn hảo, đảm bảo sự hài hòa, tiện nghi và an toàn cho cư dân. Nhìn chung, Luzon City mang nét đẹp xanh và hơi thở cho một cuộc sống thịnh vượng. Các phân khu của Luzon City đã mở bán: Ruby, Emerald, Diamond, Anata, Diamond Brazilian, Diamond, Anata Plus, Diamond Tezi. Điểm chung của những dự án được đề cập đến đều có quy hoạch rất tốt, đảm bảo một cuộc sống tiện nghi, đầy đủ cho gia đình bạn. Tuy nhiên, mọi dự án đều có những ưu việt hay hạn chế khác nhau, nhưng tự chung lại có 3 yếu tố bạn cần xem xét khi mua nhà dự án là vị trí, giá cả và pháp lý. Quan trọng nhất vẫn là sự phù hợp. Nếu bạn muốn nghỉ dưỡng thì những khu đô thị ven biển, khu đô thị sinh thái chính là sự lựa chọn tuyệt vời nhất. Trong trường hợp bạn ưu tiên